As we continue on the road to the Summoners Cup, Europe, please join me in welcoming the contenders in our first match of the group stage. It's Europe's LEC Season 1 World Champions, Fnatic! In the top lane, Whippo! In the jungle, Broxa! Mid lane, Nemesis! Tuyển thủ của đội tuyển NC. Bot lane, Reckless! Support, Hillisang! Coach Youngbuck and substitute Dan. Alo. Their Alo. opponents today are none Tích to other lên. Alo. than the three-time world champions, the winningest team in League of Legends history, SK Telecom T1! KT. Gương mặt quen thuộc. 7 người cơ. In the top lane, Khan! Jungle, Clint! The unkillable Demon King, Faker! Bot lane, Teddy! Support, Efforts! Coach Zephyr with substitutes Mata and Haru! Put your hands together for Fnatic versus SK Telecom T1! It's Worlds! Hello everyone, I'm Atlas. I'm joined by Kobe and Frosk for the World's Group Stage debut match between Fnatic and SKT. Is there any better way to start it off, guys? This is my favorite time of the year, the first day of groups when all of the dreams of the fans and the players alike are still alive. Our dreams are also still alive, Kobe. Like, we still got some chances here, and we open up with Fnatic versus SKT. Some of the two most decorated organizations in League of Legends history. And I just feel like I'm strapped into a roller coaster ride and I'm ready to drop. And I also need to ask you guys some questions as well, because we saw it was a pretty Fnatic-aligned desk before this. Yes, and as the LCK strange. representative, the last remaining one here at this tournament, I just need to ask you guys, is that what we're thinking heading into this game? Is it your favorite? I feel like it's how you then rate G2 as a measuring stick for how hard you can hit at the international level. If you believe that G2 are contenders for the tournament, then yeah, you should have a lot of respect for Fnatic because they took them to 5 games twice. But you're then looking across, as Papa said, an SKT, a 3-time world champion team. I believe they have something like 11 combined international and domestic titles. So I'm still going to kind of err on the caution that this is Fnatic favorite, if anything. Didn't everyone get chills when they see Faker walk up those steps once again, looking for his championship? Extremely excited to knock this one out again. Yeah, well, we'll see whether he can do that one more time. He told people to be quiet, but he needs to do it on Summoner's Rift in order to get things done, as that's what we're fighting for. The Summoner's Cup, ladies and gentlemen, it is in front of us a 4th time, potentially, for SKT, but this is game 1 in the group stage, and SKT, as Papa mentioned, is a team that does take a little while longer to ramp up. They definitely have in summer
had to stall out in some of the games where they got behind, as you know very well. I think a lot of people very hyped for the team because of their run-through playoffs. And the two people that I'm looking at in that run-through playoffs were specifically Clid and Faker himself, doing a lot of the heavy lifting for this team. So I think that Broxa and Nemesis may have their hands full, and it's going to put a lot on Fnatic in their early game. Yeah, I love that you kind of put the magnifying glass on the jungle matchup, because I am aligned with you there. I think that these are two very explosive early game teams with Clid and Broxa. If you look at the stats for Fnatic, they are the best early game LEC team. And if you haven't been keeping track of the LEC, a lot of people would assume that that title just single-handedly goes to G2. But it's not true, and it's because of that guy on your screen right there. He is a brute force machine in the lanes. He will gank repeatedly, and he will force it to work. So what do Clid and Faker do around that? Do they match that aggression, or do they attack elsewhere on the map? And the thing that I want to sort of bring us to is what Vedius mentioned on the desk as well about Hylissang and his ability to roam around, because effort has been very much a stay in lane and make sure that Teddy has all of the help that he needs in order to get to a mid and late game where he can carry for the squad. This guy did 31% of the team's damage during their playoff run. He's pretty good at the game if you can get him to that stage. So Hylissang in the early game, I think, is going to be a huge force for Fnatic. Support roaming is going to be very big as well. We may have some change up for the bottom lane. I've been talking to a lot of the pro players in their boot camps. There have been an explosion of mages being played by all of the marksmen, even though throughout all of summer, Teddy has not played one mage. We very well see one here. Now, as we do drop into Champion Select, that's what I wanted to see. SKT have done their homework. They know that they're against Nemesis, Fnatic's brand new mid laner after rebuilding the team, and he is a Twisted Fate nightmare. Mickey said it on the desk that when he locks in TF, it's GG. So SKT immediately wiped that off the board, and I guarantee that's also the Syndra for the mid and that bot lane that you were just talking about, Yeah, Kobe. the flex Syndra pick coming in. First pick looking like a Kai'Sa potentially. The Xayah also on the board as well. If you want to go towards the traditional marksman, I know we're talking about mages on the bottom side of the map, but that's one. Oh no, so Reckless, he was the one that was playing the Mundo Yuumi. Are we gonna possibly get a taste of this? Yes, it's either the Mundo or the Garen Yuumi. You can also run it with a traditional ADC like Lucian or Ezreal to great Xayah effectiveness. also ridiculous. We saw that by Damwon in the play-ins. Here's the downfall. Fnatic have been very telegraphed in the drafts all year. It's clear that SKT have already done their homework with very targeted drafts. You know what's coming, so what do SKT have in store? And very quickly, I love these two picks from SK Telecom. You're talking about their targeting in drafts here for us. I mean, they ban out the TF, then they steal away the Akali, which was Nemesis' most played for playoffs, and then stealing away the Lee Sin. You saw the interview with Broxa moments before this game, trying to dodge around it. You know, we haven't played as much Lee Sin lately, but they take it away. Clid and Broxa, both huge Lee Sin players, and we do get the patented Fnatic Garen Yuumi bottom lane. And it even gets worse because there's the bank plank on top of it. Okay, as we get into the game, I'll check in with you guys. I've done a lot of Garen Yuumi breakdowns, so I can cover that one as soon as we're on the Rift. But like you're saying, it's an LEC Fnatic staple. And one thing I really did like from play-ons, we saw a lane swap versus a Garen Yuumi, which is a strategy adaptation that you can make because Garen Yuumi won't take turret plates as quickly as a traditional marksman. And we'll see how flexible SKT are here with their Kayle pick. This is something that has just skyrocketed in popularity in solo queue. Everybody now running the Klepto Kayle, either mid or top. So this is still technically flexible. And I was curious kind of what the reemergence of Kayle would mean, because it felt like coming into this meta, I was expecting them to be very high-tempo games, very fast-paced. But when you have a pick like that, yes, it's late-game insurance policy, but I didn't expect carrying over from planes into groups that we continue to see scaling-oriented comps. And I love that they're combining it here with other very big impact skills. Now, Kayle, when you look at the champion, the design, a lot of it is about late-game carrying with auto-attacking, but the ultimate is something you can use very offensively with dive champions. And SK Telecom have paired it with their first pick, early Akali. This really empowers the Akali to dive backlines and get to those squishy champions with a Kayle ultimate on her. She'll have extra damage plus extra defense. And also, Kai'Sa is still left available. Teddy yet to pick up a champion just yet. And speaking of dive bombing, Kai'Sa pretty damn good at that. We're going to get a support by the looks of things first up for effort and saving Teddy's pick, theoretically, until last. There might be some fancy shenanigans with a Kayle on the bottom side of the map, but I'm not willing to say that yet.
as it looks like Nautilus will be locked for effort. And I feel like if it is Nautilus, it does tell that it's probably going to be the Kai'Sa by how well those champions sync up. I do want to kind of draw our attention back to the bans. There's a lot of jungle picks missing. The Elise, the Kiana, the Gragas, the Sylas, priority pick of Lee Sin in the first rotation for SKT. Broxah doesn't have the deepest effective champion pool, and a lot of his champions have been taken away from him. Is it going to be the Echo that's locked in for Broxah here? Because we saw that tried in play-ins, didn't work out at all, as the Rise is going to be locked in. Depends on what damage type you want to me, because Jarvan is also another very, very good and versatile champion that you can lock in for the jungle right now. Both of those fairly high priority. Rek'Sai! That is some early game power. And also works into the Lee Sin relatively well. Exactly. You don't even have to have very good mechanics to interrupt Lee Sin dashes on Rek'Sai. If you just auto-attack on the ground, then you'll automatically unburrow and interrupt any of the Lee Sin dashes. Looks like Lucian is where Teddy's going to be going, trying to get some of that early game power against the Garen, and it's going to be Tristana, in fact, locked in, so early game power is still there. And it's just as you said, Kobe, one of the things that Garen Yuumi really struggle with is taking plates. Something that Tristana does not struggle with is pushing down those towers and being an absolute menace. So there is a lot more tower and structural threat with SKT's composition if Garen and Yuumi get shoved in. It's actually really similar to what Loki did to Damwon in their match that they were able to win against the Korean play-in powerhouse. So pick up the Tristana and then just out-push the low range of a Garen Yuumi composition. Yeah, I'm super excited to see what strategy they go with in-game, because SKT have drafted several tools to give them options here as far as the opening. It's bot lane KO, boys and girls! Like I was saying, still flexible pick here. They can leave this Tristana for Faker in the mid lane. And right out the gate, you already have adaptation coming in from SKT, whereas Fnatic on the other side went for a tried and true Fnatic composition. They have run this a million times in scrims and plenty on the competitive stage. So who will win out? The innovation of SKT on day one, something you didn't expect from the SKT Korean team, or Fnatic's tried and true practice comp. And innovation is one of the most prized attributes at the World Championship. Every single year, those are the teams that rise to the top. Well, every single year, it hasn't been SKT. They haven't been the team that makes the innovative moves. They haven't been the team that come in with the meta-breaking strategies. Để cặp Chitana cây ly nó lết được, nó quẩy cho thì bên MNC toang. Mà cây ly đi bot này thì là rõ ý đồ là kéo lết là gì nữa. Này thì Lee Sin chỉ có cam top thôi. Cây ly với cả Nautilus đi bot. Một lựa chọn an toàn đấy. 4 thành viên của FNC đang vòng xuống bot. Định làm gì đây? Bắt bớ à? Xem quả này test đi có quách tỉnh không? Không mang hồi máu luôn. Mang dịch chuyển. Có ping rồi. Ở đây ping từ bên đội xanh. Đã nhìn thấy rồi. Đã phá được con mắt. Thôi, hai về vị trí đấy đi. Phát hiện ra ý đồ của bên FNC rồi. FNC có 3 cái dịch chuyển. Faker thì mang kiệt sức. Đánh khá là an toàn. Này đúng là chiến thuật quá rõ rồi. Kéo lên. Mang kiệt sức để quá rõ ý đồ còn gì nữa. Đi đây. Lại sang bắt bớ Z à. SKT cũng có màn đáp trả. Sang Z 4 đánh 3. Mid bên MNC cũng đang di chuyển vào. Làm gì đây? Nautilus làm gì đây? Nautilus tăng quy mà. Hồ báo thế. Bùa đỏ thuộc với bên FNC. Không rồi. Đánh nhau rồi. Một chiến công đầu dành cho Faker. Faker lại flash lên. 2 mạng luôn. Không flash, à mất flash rồi. Faker được chiến công đầu. Pha này căng lắm. Để anh fucker anh có mạng là xong rồi. 4 đánh 4. Faker có mang kiệt sức. Còn mid bên bạn là mang dịch chuyển. Đây, xem lại pha này.
Mặc dù là Rek'Sai giữ lại được bồ đỏ nhưng mà bị dồn đam là cũng khá gắt, gần chết luôn. Flash đi, Garen bị dồn đam, chết. Rek'Sai tí hẹo. Quả đấy Faker nhảy sang cái cục level 2 trước, W lên, lùi về rồi. Nhảy vào chỗ hạt thông nổ chắc là ăn được thêm mạng Rek'Sai nữa. Pha đấy nhảy hơi an toàn. Cả bot này thì farm hòa, nhưng mà Garen Yumi mà farm hòa thì lết là nát rồi. Pick Garen Yumi là để đè lên mà chỉ farm hòa là coi như thất bại rồi. Clip đã di chuyển lên bùa đỏ. Nemesis cầm Pride. Faker đã biến về. Mua được cái bình máu. Chút biến dị, bình máu kìa. Kiếm dài. Làm quả chiến công đầu nhiều tiền nữa. Mặc dù farm 12 lính mà tiền anh vẫn rất nhiều. Lại một pha xâm lăng rừng đến từ Rek'Sai. Đánh hạt hoa soi sáng. Chưa đánh. Vẫn đang đi tìm kiếm Lee Sin. Lee Sin mới level 2. Rek'Sai hiện tại đang hơn một level. Có vẻ như là Lee Sin chưa biết Rek'Sai ở đâu cả. Về mua đồ. Hiện tại là hai bên vẫn đang trở lại với công cuộc farm lính. Kaylee mang đạo trích. Lee Sin đang kiểm soát con cua mạng dưới bản đồ. Cầm Garen mà để ép đường như này là xong rồi. Lính rất đông. Tên lính, hai tên lính đẩy vào. Farm được có 18 con này. Farm hết đống này xịt té le chắc được lên được 25 con. 25, 26 con. Đã bị phát hiện. Phá con mắt. 25 con rồi. 26, 27, 29. Farm được 8 con. Tên đấy có tầm 12 con, xịt tầm 4 con. Cặp bot của FNC xác định rồi đấy. Rek'Sai đang di chuyển. Nautilus đang di chuyển kiểm soát tầm nhìn. Kaylee đã dịch chuyển trở lại đường. Dự là có kết quả đấy anh em ạ. Đường nào của XKT nhìn trông có vẻ nổi trội hơn. Faker đã hồi lại kiệt sức. Cho nên ganh khá là khó. Khó có thể ganh được Faker. Khan vừa mới dùng ulti để tấn công vào ganh blank. Cặp top đã level 6 rồi. Lee Sin đang rình rập ở đây. Lee Sin đâu? Lee Sin đang đảo lên trên nhưng mà đã có con mắt. Đấy, quay về bãi người đá farm. Farm xong người đá rồi còn bãi chim thôi. Rek'Sai bị phát hiện. Faker vẫn đang núp lùm. Tính làm gì đây? Lee Sin quay về ăn bãi chim rồi. Rai quyết định không biến về nữa khi nhìn thấy Faker ra. Quyết định ở lại để giữ tân lính. Khan vẫn đang làm khá tốt. Cách 10 chỉ số lính liền. Kèo này căng rồi đấy. Clip mới cấp độ 4. Rek'Sai đã cấp độ 5 rồi. Có con mắt kiểm soát đây. Đã phát hiện ra rồi. Phá thôi. Quay lên cua trên kìa. Cua ra rồi. Xem dưới bot mà. Bot vẫn đang trao đổi nhẹ nhẹ. Garen mang bước chân thần tốc. Tính trụ đường à. Đi với Yumi.
Mang bước chân thần tốc nữa thì cục xúc quá. Lee Sin đã làm xong vòng rừng trên, hiện lại di chuyển ra bùa xanh. Khan cũng đã biến về, dịch chuyển các kiểu. Ồ, bot của HKT có vẻ đang ép. Đây rồi, và xâm lăng rừng đến từ Rek'Sai. Có đánh nhau đây. Gọi trợ giúp, Nautilus đang di chuyển vào. Sóng âm vào con bùa xanh. Giữ được rồi. 2 đánh 3. Liệu có đánh nhau không? Rai có ulti nên có thể chạy được. Mid hai bên vẫn đang khá cân bằng. Rek'Sai lại tiếp tục xâm lăng rừng. Làm gì đây? Cướp được con sói lên level 6. Sóng âm bay vào không? Không bay, bay là nát. Bay trồi lên cái là xong. Vẫn đang thua level nữa. Lee Sin đang thua level. Cặp bot thì đang đẩy. Có dịch chuyển. Garen sẽ lại dịch chuyển ra đường. Top thì chẳng cần xem. Top Akali vượt trội hơn rồi. Tần lính khá đông, tầm hơn chục con. Lee Sin vẫn đang loanh quanh ở trên top. Biến về. Một pha đáp lưu lên, bắn thẳng mặt Rai. Mid bên FNC đã phải lùi về. Pha bắn khá hồ báo của Faker, anh mang kiệt sức nên là rất là tự tin. Pha di chuyển vào rừng kiểm soát tầm nhìn. Rai vẫn chưa về. Vào ăn bùa xanh à? Faker đang đẩy lính sát trụ. Pha này farm xong chắc là về đấy. Hết cái bọc thuốc súng rồi nên cũng không phá trụ được. Ăn được một lớp giáp trụ. Máu mana vẫn còn đầy, về làm gì? 86. Chỉ số lính này tiền chưa đủ cái vô danh. Rồi qua cái cặp bot làm gì nữa? Bot này farmless rồi. Kết quả định đoạt rồi còn gì nữa. Để farm thế này thì Garen nát rồi. Cây level 7 rồi, tí level 11 nó quạt cho thì mình có bắt nó vào nồi. FNC chỉ có cách là đẩy lẻ thôi. Đẩy lẻ nhưng mà ganh banh mà không đè được đường Akali thì làm sao mà đẩy được. Rai thì mình không có cửa chơi với Chitana rồi. Chitana còn mang kiệt sức nữa. Hết cửa. Pha quy lên của Nautilus rất hổ báo. Kaylee hiện tại đang hết mana. Anh vẫn ở lại. B về không có tele ra đi thì nữa. Làm gì còn mana đâu mà chơi. FNC quyết định là không ăn rồng nữa. Kiểm soát tầm nhìn. Farm nốt tân lính, Kaylee sẽ đi về. Nautilus lên giữ lính rồi. Giữ lính Kaylee có lên giữ không? Không lên. Dịch chuyển lại chứ. HKT đang di chuyển xuống bot. Pha dịch chuyển bọc đầu của Kaylee. 5 đánh 3. Có cả Akali nữa. Xong rồi, nát rồi. Nautilus vẫn chưa chết. Một pha ganh lấy thịt đè người. Thành công của HKT. Kết quả trận đấu có vẻ như là đã có rồi anh em ạ. Mình thấy kết quả có ngay từ khi tầm phút thứ 5-6. Mình thấy Garen, Yumi farm lại còn bị Kaylee đè đường nữa thì nát rồi. Thấy nát bắt đầu từ lúc đấy. FNC trận này triển khai thế trận quá cùi. Thôi xong rồi, chạy đi đâu được. Vẫn còn flash nữa thì chạy sao nổi. Faker chơi rất chắc cú.
Có ulti mà. Sao không bắn thằng ganh blank xong rồi ulti con rai đi. Faker chơi chắc quá. 2-0. 2-0 rồi. Chơi nó sảng khoái như trong danh ấy. Hiện tại là SKT đang ép ở trên mọi mặt trận. FNC có vẻ khá bế tắc rồi đấy. Đây sẽ lại pha ganh. 2 cái di chuyển. Này chạy đâu được. Garen vẫn còn flash. Quy vào mồm này. Quy vào mồm là Garen này. Bot bên SKT chỉ cần kéo lết thôi. Là đúng như là chiến thuật đề ra rồi. FNC còn để SKT lết nữa thì xong rồi. Thiên thời địa lợi nhân hòa luôn. Đi Weibo lên kiếm răng cưa nhảy nữa. Con mắt đã phát hiện ra Rek'Sai. Trận này pick Rek'Sai hơi fail. Không ganh được tí nào cả. Và tranh chấp cua. Cua thuộc về Lee Sin. Hiện tại Lee Sin đang hơn level rồi. Level 9 rồi. Rek'Sai vẫn level 8. Hiện tại SKT đang dẫn trước bao nhiêu? Có mấy trăm tiền nữa, không đáng kể. 4 mạng hạ gục nhưng mà dẫn trước có mấy trăm tiền. 500 tiền. Nhưng mà cái thế trận ấy, thế trận thì vẫn nghiêng về SKT. Farm lết. Lee Sin đang ăn sứ giả. Con rồng đất thì SKT đã ăn rồi. Thế trận nó nghiêng hẳn về phía SKT. Mặc dù tiền tranh nhau là không là bao nhiêu. Buxa có vẻ khá bế tắc. Nhìn mặt anh đần thối. Hôm qua lên quanh chả biết làm gì. Thôi xong. Kích hoạt bọc nốt súng. Đánh rất chắc cú. W về luôn. Faker lại tiếp tục farm. Cái bom nổ chậm này. Mid với cả bot Kaylee Chitana. 2 quả bom bên SKT. Dịch chuyển ra. Quả này dịch chuyển ra cũng giữ sao trụ. Sứ giả húc được thêm lần nữa. Lính khá đông ấy. 6 con lính liền mà. Làm phát nữa này. Kịp không? Vẫn kịp húc phát nữa. Khá thành công. Pha di chuyển của Boxa này. Kéo vào mồm. Nautilus lại đi đâu? Và đấy mà Nautilus mà còn đứng trong đấy dồn CC là ăn được Rek'Sai đấy. Bên MNC khá là bế tắc rồi. Phút thứ 16. Faker farm được 152 con. Nhưng mà ăn 2 mạng. Một pha ép trụ trên top đến từ MNC. Rồi bỏ trụ thôi. Và dịch chuyển của Garen lên để lấy trụ gỡ lại thế trận. Nhưng để hở dưới bot. Pha này bot của MNC mất trụ rồi, không có ai đép. Lee Sin nó bị cướp bãi chìm. Kaylee hiện tại mới level 10. W qua tường. Bay vào không? Không bay vào. Bay vào tự sát. Bot của MNC đã mất trụ. Rồng tiếp theo là rồng nước. Ra dead mid kìa. Di chuyển ra rồng làm gì?
Quyết định vẫn ăn rồng. Nautilus đang kéo lính. Vẫn còn 3 con lính. Một pha bọc hậu. Thôi xong rồi. Nhìn team của XT ăn rồng thế mà vẫn còn mẹ cứ loanh quanh ở mid. Chả hiểu mấy ông MC ông đánh cái gì. Bó tay. Vẫn mẹ cố nhây ở mid. Nát rồi. Chưa đến phút 20 mà thì trận đã tan nát nhảy rồi. Thành đấm gì nữa. Một trận thắng cho XKT. Đấy, nó vừa ăn rồng xong mà vẫn cứ ép lên mid. Trong khi bên team kia không có AD, FNC không có AD. Mẹ lấy gì phá trụ mà cứ đứng dí ở trụ làm gì. Có mẹ ông Garen cả ông Ganh Blank tay ngắn thì phá thế đếch được trụ mà cứ đứng ở trụ. Mẹ bó tay. Trở lại một con chim. Pha di chuyển vào làm gì đây? Bớ không? W không đánh. Ăn được bùa đỏ là ngon rồi. Quyết định lùi về. Garen Yumi này. Rồi còn không pick AD nữa. Thế đánh đấm gì? Mẹ bên kia có cục thịt Nautilus kia thì có dí Garen, có dí được vào mắt. Và núp lùm một rài. Kha nữa di chuyển xuống bot. Faker vẫn đang farm, đang lớn dần lên theo thời gian. Định lên cái gì đây? Vô cực à? Đang hướng đến vô cực. Đại bác. Định đánh pha này. Không đánh. Rừng của MNC thua tận 2 level liền. Có vẻ anh khá là nản rồi. Nhìn anh cứ loanh quanh không biết làm gì. Có bao tiền là dồn vào mua mắt hết. Không có tiền lên đồ. Hiện tại đang thua một món đồ so với Lee Sin rồi nhỉ. Lee Sin đã level 12 rồi. Mà ông rừng kia vẫn level 9. Hết mẹ bị cướp hết cả rừng. Cày. Thế nữa Chitana có vô cực nhảy vào phang Baron luôn còn gì nữa. Và trích bụi. Team không có AD. Và không có con mid dồn đam. Không hiểu pick team kiểu gì. Hãy tiếp tục đẩy trụ. Ganh Blank 2 món. Ganh Blank mang quyền năng à? Hơi mất tiền nhiều phết nhỉ? 2 món liền. Gì đây? Faker thử lửa à? Tăng trụ luôn. Baron à? Đẩy cái trụ mid top đã. 6-1. 2 rồng. Đang nghiêng về phía XKT. Quyết định khởi động Baron không? Không. Hiện tại chưa đủ đam. Ăn được cái trụ đã. Faker 209 con. Đang di chuyển ra mid. Kaylee level 12 rồi. Quái vật đang lớn dần. Team kia toàn tay ngắn này lao vào xác định luôn nữa gì nữa. Lại còn không toàn tay ngắn nhưng mà lại không có sát thủ. Lại không có con dồn đam. Thế thì lấy gì mà
giết được hai tay dài bên SKT. Pha này FNC pick fail quá. Tự tin pick luôn Garen Yumi luôn. Khá là tự tin. Dừng thua quá nhiều rồi. Mày làm trò gì đây? Garen đang hướng đến và back up phía sau. Vai. AKT đang di chuyển ra Baron, quyết định ăn Baron luôn. Có con mắt đã phát hiện ra rồi. Và FNC đang di chuyển ra, đã bị phát hiện. Faker lên Ma Vũ. Chơi an toàn quá nhở. Pha dịch chuyển tranh cướp Baron. SKT quyết định bỏ. Câu được cái dịch chuyển của top Miwepo. Rai vẫn đang đẩy ở bot. FNC vòng ra quyết định ăn trụ mid. Có ăn được không? Lính rất đông. Chưa ăn được. Pha flash lên. Rất nhanh là pha flash của Ganh Blank. Phản xạ khá nhanh đến từ Miwepo. Dòng tiếp theo lại là dòng nước. Pha bắt bớ Rai. Anh đã ulti thế được rồi. Lại đánh nhau. KD vẫn còn ulti nhưng mà không dùng rồi. Chơi xong rồi. Faker đã đến. Ulti cho Faker. Thôi, Rai làm gì đấy? Sao lại ulti ra? Một pha dí rất gắt của Lee Sin. Làm gì đây? Có giết được không? Flash lên. Rất hay. Rai đã gục được Lee Sin. Lee Sin đánh quả hực quá. Hai đổi 2. Có con rồng nước kìa. Ra tráng miệng lên gì nữa. Nãy Faker còn phun máu mà ông Kaylee ông búp ulti luôn làm gì không biết. Búp hơi sớm. Kaylee 15 rồi. 13. Xem lại pha bắt bớ Kaylee di chuyển pha đấy hơi lỗi. Làm effort lên bảng mà không sao. Pha lên bảng đấy là vẫn có lời cho cái gì. Pha này thì ulti con Rai ra làm gì không biết. Chưa có bọc thuốc súng trên đầu và đi ulti ra lấy đâu có đam. Flash lên không đủ đam. Đánh khá hực. Crit. Anh đang định hướng đến lên cái gì đây? Một cục hồng ngọc. Faker được 2 mảnh của vô cực rồi. Lại tiếp tục khởi động Baron. Có mắt. FNC quyết định là dịch chuyển để gây áp lực rồi. Lại tiếp tục quay lại ăn Baron. FNC đang di chuyển ra. Garen đang dẫn đầu. Đánh nhau không? Không đánh nhau. Pha Queen mid của Nautilus đánh nhau rồi. Pha tele bọc đầu của Rai. FNC tan vỡ rồi. Faker bắn hết. Và flash lên của Faker rất quyết đoán. Thôi hai ông này ông té đi đâu được. Faker đã bọc đầu ulti luôn. Garen quyết định quay lại
cảm tử với cả Kaylee nhưng mà vẫn không được. Ô, vẫn kéo được Kaylee đi. Hai người hoàn được Baron rồi. Đẩy mid. Đẩy ăn cái trụ mid. Tan vỡ đến từ FNC. Pick đội hình fail quá. Đây, xem lại. Pha quy xịt của Effort. Cắm rất nhiều mắt. Nhà em có rất nhiều mắt nên em cứ cắm ra thôi. Và ulti cho Effort. Faker bắn free shot. Không có nguồn sát thương nào gây lên Faker cả. Anh được bắn free shot luôn. Và quay lại. Biết đâm đầu Faker, đâm đầu chỗ chết. Em quay lại, anh kéo theo được hai thanh niên ít máu, anh kéo được ai kéo. Cuối cùng là kéo được Kaylee. Và đấy cũng khá thành công của bên bot FNC đấy. Vẫn kéo được một người. Garen lên thêm cái kiếm ma nữa để chạy áp sát cho nhanh. Úi rồi, pha W lên rất tự tin của Faker. Bắn nhẹ cái được 1/4 cây máu. Pha bọc bên hông của Khang. Làm gì đấy? Sao lại bom khói đây làm gì? Vẫn đang loanh quanh ở vùng Baron để câu. Có mắt ở bờ sông rồi nên biết rồi. Trụ mid bên XKT vẫn chưa mất. Thế trận vẫn đang nghiêng về XKT. Faker vẫn đang lởn vởn ở Baron. Hai bên vẫn đang chảy cối ở mid. Faker một mình cân Baron luôn. Rất cứng. Pha ulti của Ganh Blank. Đây rồi, Kaylee bị bắt. Kaylee bắn khá rát đấy. Vẫn chưa chết. Garen đã chết. Faker đến rồi. Đến hơi muộn. Faker W vào thẳng đội hình bạn. Vẫn còn W, Faker vẫn còn W. FNC tan vỡ còn 2 người. Bên XKT còn 3 người. 2 đổi 3. Ông Clip thì làm gì đấy? Lao vào nữa. Đấy. Pha bắt bờ đến từ Khan. Bỏ rồi. Faker vẫn đang đẩy mid. Về à? Về sớm thế. Garen còn 10 giây nữa mà. Nên bắn là được cái trụ rồi gì. Quyết định quay ra Baron. Con mắt đây lâu quá nhở. Vẫn còn con mắt ở đây. Bên FNC hết dịch. Vẫn còn dịch chuyển của top. Nhưng tận 10 giây nữa mới ra. Không kịp rồi. Mất Baron rồi. Và dịch chuyển đến từ Kaylee. Con Baron miễn phí luôn. Dịch chuyển làm gì đấy? Vẫn tele về kịp. 16-8. Quá ép. Thời gian trụ ngoài là còn 2 trụ. Hãy xem lại pha này. Effort chủ động lao lên để mở để đánh. Pha này Garen rất hổ báo. Anh lao vào như một vị thần. Pha này Faker lòng phòng quá. Đấy. Faker free shot luôn. Không thấy ai gây sát thương Faker cả. Để con Chitana nó bắn phi đấy thì nát rồi. Pha này còn lao vào của thanh niên Clip. Tí thì vỡ mồm. Thôi về lên luôn cái giáp thiên thần lên tí nữa. Móng vuốt tên nắc. $3.000 đam đến từ Faker. Gây đam nhiều nhất đấy. Faker, Chitana với cả Kaylee. Sau nó bắn cho nát.
Rai lên đồng hồ cát làm gì nhở? Đồng hồ cát thì lúc bấm thì cũng sống sao được. Bấm bên kia ép lên thì anh phải lên thêm cái đồ tăng sát thương như quỷ thư ấy. Chơi khô máu luôn thì đi lên đồng hồ cát nữa. Lấy đâu có đam dồn. Top với mid đang ép. Bot thì thấy lính vẫn đang có lợi cho Fnatic. Lính tiếp theo đẩy vào rất lớn ở mid. Pha này ăn được trụ không? Baron còn hơn 1 phút. Quyết định thôi. Về bot kìa, đẩy bot lên đi. Lính bot, Khan đang di chuyển xuống bot đẩy lính. Và W chơi luôn không? Faker lại có huyết kiếm, vô cực. Này thì thằng nào chơi nổi. Đồ 4 món rồi. Một phát bắn thì chắc là ông Rai kia mất nửa cây. Ganh nửa cây. Đơn giản. Phát bắn chí mạng đầu tiên ấy. Thì lên cái xuyên giáp đấy thì Garen đi ỉa chứ còn gì nữa. Khan đang đẩy bot. Hiện tại KT đang ép 2 đường. Top thì vẫn chưa có ai lên. Ép bot, trụ bot rồi. Mất trụ bot rồi. Faker vẫn đang dẫn đầu đoàn quân. Búp máu giáp ảo đến từ huyết kiếm. Úi giời. Quả giáp nhiều ấy. 1/4 cây máu luôn. Đó là càng một pha bắt bớ Akali. Vẫn còn flash, à không có flash. W, còn W không? Vẫn còn W. Còn R2 nữa. Hết giờ rồi. Giờ phải phang qua người nó mới kích hoạt được. Thôi xong rồi. Pha câu giờ đến từ Akali. Ở bên XKT đã ăn được cái trụ mid. Vẫn chưa ăn được nhà lính. 2 phát dịch chuyển. Đến từ bên Fnatic. Kaylee vẫn còn flash. Flash đi. Ông con Blank flash đây làm gì đây? Ngáo à? Mày làm gì có CC mày nhảy flash lên mày vãi trưởng chứ. Kaylee free shot. Ôi, Chitana vẫn còn sống nữa, nó bắn nó toang rồi thì thôi xong. Có vẻ như trận đấu đã... À không, chỉ ăn được một đường nữa xem nào. Còn mỗi ông rừng cả ông SP thì làm ăn gì. Thôi, trận đấu đã end game được rồi đấy. Bên kia còn tận 4 người, còn hai đam chủ lực nữa. Úi giời, Chitana nó phá trụ thì thôi rồi. Tan vỡ. Chiến thắng đầu tiên dành cho SKT. Quá ép. Pick fail ngay từ giai đoạn ban pick rồi. Và mặt rất là đăm chiêu của Redlek. Anh không được chọn AD để thể hiện. Anh phải pick ra Ren. Khá là tù. Một trận đấu khởi đầu rất ổn dành cho XKT. Thôi. It wasn't close and that you felt the inevitability. I didn't. As Fnatic were so incredibly close to SKT throughout this entire game. If we're looking at a game number 2 in a week's time, like I'm still scared for SKT here because this was way too close. SKT, if they are that close in the mid game, they should be rolling over the top of everyone like they did in their playoff gauntlet run that was so incredibly successful. I still think this was a really good effort from Fnatic, but just a really fun game from both of these teams. A lot of very closely played team fights from Fnatic in this game. And I did like the quickness of the decision making for this team. They could not just sit there and let it happen. They made the choices to try and pick people off, go for their Rise Realm Wards, and try and turn their state
around. It's the greatest strength between Fnatic and G2. It's why they're so wonderful to watch when they face off. It's the ability to problem solve in a game, to have the adaptability and the versatility to look at those small, intimate decisions and try to quick snap find what will turn the tides for them. I think the biggest thing, though, is that it's adaptability for a lot of LEC teams in the draft phase as well. And we saw this game, it was more about SKT finding that sort of pizzazz, you know, last minute switching, the Tristana into the mid lane, Faker showing so much dominance on that pick that he has been practicing in solo queue, but you would have expected that to be in Teddy's hands because he's just not a awesome dude player like we thought in the LCK. I would title the first game of Worlds this year, God is back. Faker absolutely destroyed this game on that Tristana. That three-man buster shot, so good. Separating everyone away from their big tank in Reckless. Just really beautiful team fights from SKT. And that's what we want to see. If you're an SKT fan, if you want to see them pick up the trophy for a fourth time, they're going to need to get behind that man in the mid lane. Because as far as talismans are concerned, I don't think there's any better one than Faker. Yep. Just ridiculous stuff. But we do have a replay, guys. So the early game, SKT's bottom lane, you know, they get in there, they get the teleports, and this is what really started it for SKT. And it was the fact that everything was set up on SKT's terms. That there was a very clear blueprint. We were waiting for the TP. We extended the lane phase. We knew it was going to be a free farm for Kayle. And then as soon as everything was set up, they perfectly knocked over the dominoes and started the snowball for this game. Yeah, I mean, it did feel like Fnatic were trying to get something going in the early game. You know, Broxah was fishing around on the rec side, trying to use the passive, trying to find an opening in the defenses, and couldn't find it. And SK Telecom's response there, once they had the teleport ready, focusing on the bottom lane, getting the Kayle up to the mid-game levels was really a big turning point for them. And also using early teleports as well on SKT's side to make sure that they had them back off cooldown for that exact timing. You best believe that they've practiced that exact play. So now, you know, teams can go back. The other teams in Group C, write that one down, and that's another one SKT shouldn't be able to get away with another time in a row, even though it was so beautifully executed. I'm so excited for the rest of the group stage too, because in this game we had a draft from Fnatic that we have seen very similar drafts from them before, and we saw what can happen if you come in with that preparation and expecting this and being ready for it. Now the next level is, of course, the adaptation that we always look for. Yeah, and I think the adaptation for Fnatic in specific is trying to find an early game bridge. You talked about it during the cast that the Tristana really was the early game power alongside Lee Sin to kind of bridge for Kayle to become a monster late. Rek'Sai should be able to do that with Hail of Blades, but with so many jungle bans thrown at Broxah, he didn't have the same impact. He was correctly controlled. And I think that's the adaptation that Fnatic will look for. They need to make sure that they have that strong early game. Because we saw them attack in the mid game. Even from that deficit, they were getting their shots in. Now just imagine if they were on even footing if their early game hadn't been so well controlled by SKT. Yeah, exactly right. And that does bring us to our player of the game as well, because things started at level 1 with Faker very early on picking up that first blood and then being such a beast in this team fight in particular. As I said, God is back. He had the Kayle there as well, just in case. I don't think very many of the Kayle ultimates were actually used on him, but he continuously was rocket jump forward. So much damage output here. It wasn't like he had, you know, a bruiser Tristana build or something. It was your traditional full DPS Tristana build, and yet he has these openings with SKT, looking at those pinpoint turns as well as relying on his teammates. Look at that KDA. 9-0-8 goes legendary in his opening game. That's like the true sit down. Legends never die. I really am here. Oh my goodness, what an incredible match between SKT and Fnatic, and we'll soon have a look at the LPL powerhouse in RNG, led by the legendary bot laner Uzi, so watch them take on Clutch Gaming right after this. As we've got 4 versus Broxah, guys, everyone diving on in. Broxah has taken the red, but can Reckless survive is the question. The UNME has been used as first blood, goes to Faker, but you've got it happening from Khan as well. Can they find Reckless? The UNME's there, but there's the cannon barrage. The ultimate from Teddy at exactly the right time. His effort flashes out of the way. The bait is beautiful. There's a heck of a lot of DPS now down onto Reckless, but he's so tanky. His effort goes down very, very low. Teddy relatively low as well, but it's still SKT that are coming out on top. Faker trying to stop the escape routes, but it's not going to be enough. Teddy's still alive, though. He's got so much health, but no, it's going to be the Void Rush that finishes him off, and now the Gangplank takes down the rest of the bottom lane. Faker in position, though. He'll have the AoE.
Hercules. I have been expecting you. And I brought you a gift so you can fight properly. Red Bull. Ooh, how nice of you, but also rather foolish. Mine. No, mine. Mine. No, mine. Mine. Red Bull gives you wings. Thank you very much, guys. Laure here, and I'm joined by Faker after the amazing first victory of SK Telecom. Thank you very much for joining me. Thank you, Jason, for being with us as well. You are finally back on the big stage after missing out last year. How does it feel to be at Worlds again? 우선 승리 정말 축하드리고요. 인터뷰도 정말 감사드립니다. 작년에 롤드컵 무대를 밟지 못하셨는데 돌아오신 소감이 어떻게 되시나요? 네, 어디 뭐가 할까요? 네. 작년에 롤드컵 진출 못해서 굉장히 아쉬웠었는데 이번에 다시 월드컵 올 수 있어서 정말 기쁘고 첫 경기를 또 승리로 가져오게 되니까 더 기쁜 것 같아요. So I was really sad to miss Worlds last year, so it's really good to be back and also to start off. AJP, it's Trevon 1. Awesome. Well, I mean, for those who didn't see the LCK this year, you had a pretty good run at MSI. How did you evolve since MSI? 그럼 이제 LCK를 다 챙겨보진 못하는 분들을 위해서 이제 MSI 이후로 이제 어떤 식으로 좀 더 변했는지 알려주세요. 네, 그때 G2에게 저희가 패배한 후에 굉장히 좀 다양한 전략들을 저희가 시도를 해봤었고 그리고 여러 가지로 그들의 플레이 스타일에서 많은 것들을 배운 것 같아요. 그래서 저희가 더 발전할 수 있었던 것 같아요. So after losing to G2, we actually tried a lot of different strategies and learned from their style. So we were able. Hey, producers, it's Trevon 1. Well, looking forward to seeing all of this soon. Now, last question. I don't know if you saw, you're back, but most of the EU teams were expecting you to be back, and they're ready for you. They want to take you down once again. So is there anything you want to say to them? 이제 유럽에 오셨잖아요. 그 많은 유럽 선수들과 팬분들이 이제 또 이제 한 번 더 페이커를 잡기 위해서 지금 열심히 기다리고 있는데 영어로 메시지 한번 부탁드립니다. 그들을 위해서. 네. Hello, EU fans. I'm back. Thank you very much, Faker. Thank you very much, Jason, for the translation. Now back to you guys. Thank you very much, Laure. I think he was talking to us. What do you think? Welcome back. Welcome back. I love that. So Laure was giggling. I was scared. Yeah. He's a man of his word. when and he's damn. smiling in those interviews right after that game, why would you not smile after a game like that, Verius? Yeah, what a debut for Faker, right? There was a lot of question marks around how he would perform coming back on the international stage, and I feel like that he proved and demonstrated what the man was capable of. Fantastic game one from him. I think Faker might be a good mid laner. He might be pretty good. Might be pretty good. Maybe based on what we've seen, would some say that he was the best performing? Oh, don't you mid laner? start this discussion. Oh, God. The validation for the list coming through already. Well, yeah, we just saw Fnatic and SKT kick off the group, and now it is time for Clutch Gaming and RNG. Now, for the LPL Powerhouse, this tournament is about securing the only title they are missing. They have a very full trophy case, Raz, but no world title rather yet. Yeah, 3 LPL championships, 2018 MSI championship. They had that golden road during 2018. And so the expectation was that they would be able to nail that one last thing. Now, this is the second opportunity. Now, remember, going into 2018, they wanted to solidify that super team. They already had the 4 members on the bot side of the map, but with the retirement of Zatai and Letme, ended up bringing in Longsing. And he's actually been doing phenomenally well during the playoff stage. So as you can see them right in front of you, Longsing, for me, is the person that I want to watch the most just to see how he can play amongst these incredible players, specifically Uzi. Yeah, because that's my question. You say he's a phenomenal top laner. Does that mean we're going to see carry performances, or is he just slotting into the RNG system? And that's what I've noticed, kind of the end sentiment there. And it's one of those things where watching RNG, you kind of put on your wish list, what about a bit more gold for Longsing on the top side? When he was known as Zhao Al, he was one of those promising top lane carries on Suning and other teams. And then you look over to the mid lane, Zhao, who has actually performed in carry games in summer season, but
when push comes to shove, when the titles are on the line, Uzi is hovering up CS, and you're much more likely to see Xiaohu on that supportive karma. Exactly. I'm always concerned when it comes to international time because Xiaohu came in as the dark horse for MVP of the split in Summer Split. He looked incredible. But at the end of the day, you have full faith in Uzi to be able to perform. They put all resources into him. And as you can see, going up against Huni, a lot of dive threat that he usually ends up picking up. Yeah, indeed, that top lane is so interesting, as well as that bot lane. We talk about Uzi so much for RNG, but I think we also need to talk about that bot laner for Clutch Gaming, Cody-san, who's been putting up phenomenal numbers and has really been a staple for Clutch. How is this bot lane matchup going to play out? Well, expectations are that things are going to be tough for Cody-san. Remember that he, along with Sneaky and Doublelift, are the mainstay AD carries that often represent North America and have done over the last 3 years. And I think that for many fans who wanted to see him perform last year, they now get to see him do it again, except it's going to be up against a very challenging opponent. And while he had a fantastic play-ins, the question is, can he keep up with the likes of an Uzi? And at the end of the day, when you look at Clutch, they set up the dominoes with Huni and Demonte playing a pretty proactive, gank-heavy style. They like to rotate. They like to really play topside early. But they knocked down those dominoes with late-game Cody-san when they played those scaling drafts they did against teams they outskilled, especially domestically. Then they have Cody-san close it out, and his KDA proves that. However, then you're opting into Uzi also getting to that late game with his huge gold lead. So I think they have to front-load the winning here. I think they have to get a lot done through Huni and Demonte. Otherwise, you have to always bet on Uzi. He is a blue-chip stock. And I feel that we saw a lot of that in the play-ins. As Papa was saying, against teams that were better than them, and even during the regular season of summer, when they were going up against opponents that they knew they were better than, they just went for scaling. They could rely on Cody-san because of how reliable of an AD carry he was. But when going up against better opposition, when they took Team Liquid to 5 games, it was this skirmish-heavy play-through Huni style with a lot of early ganking from Lyra. And going into today's matchup, that's what I would like to see from Clutch. You cannot assume that you are better than RNG, especially with the history and caliber of talent that is on this roster, and so it needs to come down to what we're seeing from the top lane. That's why it kind of reminds me of 2018 Worlds. The issues that RNG faced was they're going up against the Hectic team playing through their solo laners in Vitality. And it's the similar playstyle that I expect to see coming through from Demonte and Huni. The Rumble comes to mind. Certainly, if the Kiana is left open, RNG will be shying away from that. Demonte will look to prioritize that. We hear a lot of lanes that can be looked at for this one, and definitely that bottom lane. But Papa Smithy, if you look at the stylistic matchup between these two, what for you is the most important thing going into this game? I think this is a game that I feel like we pretty clear from pick ban. Can Clutch Gaming set up those potential outscale winning lanes in the side lanes? Get the one of Huni or the one of Demonte in a 1-3-1, a really preferential matchup? Because if they're just farming it out and RNG see a late game, I think their win rate skies over 90%. It's so hard to bet against RNG in the late game. And even just looking a look at the roster there, there's a lot of confidence that Vulcan has through his Thresh play. And so if we're kind of looking forward to a lot of those aggressive picks, skirmish options, then he's going to be somebody who's charging in straightforward, starting a lot of those plays. Yeah, what we do know, I'm sorry, go ahead. It's fine. One of the things that I think FPX did very well in the finals against RNG was they recognized how heavily Caster focuses bot lane, and Tian would track and mitigate his early game pressure towards the bot side of the map, which means that if you're looking at this matchup, a lot of responsibility falls on junglers like Lyra to be able to match the early game pressure and output that Caster has, and that is a huge ask, which is a large part of why my expectations are low for Clutch, even if there is room for them to potentially upset. I think that's a great point, because when you look at RNG, they do exceptionally well early game, but I'm talking about very, very early game, because they get those lane advantages, especially bot, but they don't accelerate as fast as a team like FPX. So is that then the window? After those first 5 minutes, Clutch should make something happen? I think I'm definitely buying what you're selling. That's the reality here, is that RNG play the game almost infuriatingly to a very specific rubric. They'll keep following it down. They have solo lanes who could carry, but they just never dare go that way, because in Mr. Uzi, we follow and trust. And that's just the reality of RNG. And so it has to be about destruction from the side of
Clutch Gaming here, and it's just really about the scaling for RNG. And one of the terrifying things about RNG as a team is that even though you know what they're going to do, it's an open book. It doesn't mean that that's enough to stop them, because they are so talented at this style. They have refined it to a T that I have extremely high expectations of this team going forward in this tournament. We are very close to meeting the teams and getting into this game. Before we do, though, let's talk about stakes when we look at the composition of this group, because we talk about it so often, the fact that you have the big names, the heavy hitters like SKT, like Fnatic, like RNG, and Clutch is in there, and you have that feeling that they might make that crazy run. And for me, in that context, this game is very, very important, because what it would do to the confidence of Clutch and to the DNA of this group if they won is absolutely huge. Yeah, certainly. It sets the tone. And you need it from a team like Clutch coming into the tournament. And so going up against RNG, I know a lot of people, when we talk about stylistic matchups, I think this is a really good one for Clutch, simply because they know what they should be throwing, like what punch they should be throwing. They have their targets on Longsing, and specifically, I would say Karsa as well, if he ever finds himself on the top side of the map. So if they come in strong, then great. A lot of North American pride suddenly starts to rise up. People like, you know, even Team Liquid and Group D will start to feel fairly confident with the competition just based off that alone. Not many teams who have players like Huni, who of course have LCK, and then one, of course, famous in EOLCS back in the day. They have such a talented lineup in terms of raw power, and yet we're kind of selling them in this Group A as the team that's really not expected to go forward, you know, that's kind of here to play spoiler. And that is something that makes sense given we're talking RNG, Fnatic, SKT, before any games have been played by Clutch on the main stage play, in the group stage here. But how quickly that changes if they win here, right? You do have them as that outside bet when you're trying to kind of play the odds, but there's a world where Clutch Gaming starts something here and they're playing much more than spoiler in this group. When you look at all the groups, do you think they are the team most likely to make that upset run in these groups? Well, I feel that a lot of the different groups have a lot of potential upset, but if I was to look at a team that really surprises, then Cloud9 is automatically the default, just because I have very high expectations of a player like Svenskar. Olivia, and I feel that League of Legends highlights, powered by ArcaneBet.com. Bet live on esports. And Tarzan being there, I think Point you gets can really risky, show especially when big you see. Come on! Okay, don't let the window. Get rid of your. Now it's Fnatic that want to do the same. Looking for the play, the double knocker comes out. Reckless underneath the tower, pounds the first the ball. Nemesis gets it. Promiscu will follow up shortly after. Now Yakos could come and join the fight, but he's not going to be able to do it. The tower directly against them. For now, I think we just have. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. The tower RNG do have that face-up playbook. I think we just have the potential to play through lanes like. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. The tower RNG do have that face-up playbook. I think It might be not ready for game just quite yet. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. The tower We talk about Clutch as being possibly that upside D, but not ready for game. Just we talk a lot about Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. RNG and how there is possibly that upside D, but not ready for game. Others we talk a lot about Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. RNG and how there is possibly that upside D, but not ready for game. Others we talk a lot about Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. RNG and how there is possibly that upside D, but not ready for game. Others we talk a lot about Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. RNG and how there is possibly that upside D, but not ready for game. Others we talk a lot about Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. RNG and how there is possibly that upside D, but not ready for game. Others we talk a lot about Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it. Come and join this fight, but he's not going to be able to do it.
In the top lane, Langxing. Jungle, Corsa. Xiaohu. Bot lane, Uzi. Support,
Coach Steak and substitutes Love, ZR, and Wink. Let's welcome their opponents from the LCS and qualifying to the play-in stage knockouts, Clutch Gaming! In the top lane, Hootie! Jungle, Lyra! Mid lane, Demonte! Bot lane, Cody Sun! Support, Vulcan! Coach Thinkard and substitute Rodolph. One more time, give it up for Royal Never Give Up and Clutch Gaming. Thank you very much, Quickshot, and welcome to the caster desk for game number 2 of the day. The RNG fans are going nuts. The Clutch fans were going crazy for Huni, as everyone generally does. And is this as top versus bot lane as we're expecting? I'm going to start with you, Frost. What do you reckon? Are you implying that this is David versus Goliath, or like No, Uzi versus Huni? I'm Uzi versus Huni. Uzi versus Huni. I think that there is an argument to be made that this could be a cut map, where you do have Lyra just running up to Huni, and you do have Karsa running down bot to Uzi. Now, that said, most people would say drafting a traditional bot lane across from Uzi Ming, probably not the greatest idea. So does that mean that Cody reaches for something like the Syndra, or does he actually do it? Because if you look at his KDA, if you look at his planes performance, if you look at his ramp time, Cody Sun isn't really a slouch. Like, he's quietly flying under the radar as being 4 times in playing. a very consistent bot laner. Yeah, a lot of people really underestimating Cody Sun. As I said, he comes into this tournament just behind Uzi as the second highest damage percentage shareholder of all players of the tournament. So the importance of Cody to this team cannot be, overstated. He is a very consistent damage output for them, and such a big part of them even being here today, getting through the play-in. So every member of this Clutch Gaming team has played a huge part in getting them here. They've got a very tall task going against RNG, one of the powerhouses of the tournament, but I have never seen an underdog team be more excited to be placed into the group of death. Oh, yeah. And you heard it on the analyst desk, a lot of is Clutch Gaming going to be the vitality of this year? And while that is technically a compliment, I kind of want to throw it away. I want Clutch to have their own moniker of being Clutch Gaming. And the fact that when they came into this tournament, I, for one, was actually really excited for them. I think their playstyle is really cool. I love the rising stars like Demonte and Vulcan. And I think in play-ins particularly, Vulcan really stood out to me. Cody Sun had a great time down there, but Vulcan as a playmaking support, I'm excited to see what he can do across from Uzi and Ming. Well, now is going to be their chance as we get into Champion Select for our second game of the day. RNG will be on our blue side as the Rumble is going to be their first ban. Rumble being banned away quite a lot so far throughout the play-in stage, and the Kiana going to join him there as Pantheon and the Morgana going to be taken away on Clutch's side of the rift. Yeah, RNG definitely doing their research on Clutch Gaming. Kiana and Rumble, two biggest champions for this team. Of course, Huni's Rumble and Demonte's Kiana have been big team fight champions for this squad, and team fighting, explosive fights, 10 minutes into the game have been where they've gotten their wins. And likewise, Clutch Gaming taking away the Morgana from Ming. He's a phenomenal Morgana player, but it also then means that Uzi and Ming aren't going to get kind of two of their staple picks from the LPL, or picks that they can really do a lot of damage. It means that Clutch Gaming may actually have an avenue to attack or somehow counter the Xayah Rakan that's surely incoming. Well, we'll see whether it is going to be Rakan, but already the Xayah has been picked up. That's the Syndra we were talking about, and that could be the bottom lane locked in here for Clutch Gaming as we move immediately back over to RNG's side of that pick order. I do like the fact that they've given so much priority to Uzi's Xayah pick, because it feels right now if you're going to play a standard AD carry, it's between
theoretically Tristana, but mostly the Kai'Sa and the Xayah. These two, as far as late game carries, are really the ones to go to a World. And there has been a small adjustment to Xayah since we saw her played in the playoffs for most regions, and her cooldown of the ultimate was nerfed, as well as a little bit of the armor off the champion. We know that in the hands of Uzi, though, coming into this tournament, biggest CS difference, very, very powerful laner. So let's see how he does handle it. Already, we have a lot revealed to us. The fact that that is going to be a Syndra of the mid lane, and instead it's Cody Sun and Vulcan taking the Lucian Rakan down there. So a lot of firepower. Too far. That is true. Hooney's in this game. Exactly right. Demonte could also be picking up that Lucian. Certainly a lot of flexibility still available. I think I agree with you, Frosco, as far as that being the assumed place that it's going, but on this patch, you never really can tell until the very last second. And last game certainly proved that for us. And we might have those shenanigans once again as the Kayle, of course, locked in on RNG's side. And as far as Uzi is concerned, could you imagine, like, a champion that's I'm going to say that it is not Uzi, even though we have just seen a bottom lane Kayle. Kayle, right now, for pro players, has played a lot in the mid lane as well as top lane. I'm wondering where to put a Xayah if there's Exactly. a Kayle in the bottom lane, but you can get excited about these sorts of things. Let's get back to the jungler focus here, though. They take out both Rek'Sai and Jarvan, the AD threats that you're wanting, on the side of Clutch Gaming, for Lyra to have some early impact. Another thing that people have criticized for Clutch, though, is Lyra's reliancy on the Elise as well as Skarner. And Skarner is still available, so that's something they could fall to, but it's not going to be it. They want to turn up the pressure with Nocturne. Vedius would be shouting for a solo lane Nocturne, but I'm going to say this is a high chance of it being a jungle Nocturne for Lyra. This can just be so dangerous, pending what that last pick is for Clutch, however, because you are now giving full reign to Karsa between levels 1 and 5 to just attack this map on a pick like his Lee Sin. He is an incredible Lee Sin player. Well, there's the Blitzcrank locked in here for RNG. That looks like Xayah Blitzcrank will be on the bottom side of the map. Twisted Fate is a huge pick here for either side. That Paranoia. Ta đến với trận thi đấu thứ 2. ING và CG Clutch Gaming. Xem nào. Cấm chọn. Cấm rừng lắm đấy. Cấm 4 con rừng, cả 5 con bên ING cấm đều đi được rừng. Nhắm vào rừng kinh nhỉ. Bên kia cấm Kai'Sa, Leona, Alista, là những con có thể mở giao tranh được. Pixaya rồi bên này Pick Lucian, cá sấu đi với Na, Lee Sin, Nocturne, cây limit, Blitzcrank này, Pick Blitz à, Uzi cầm Saya, cấm Kai'Sa của Uzi Pick Saya. Kèo này cũng khá là khó cho Xiaohu ấy. Giai đoạn đầu trận, tay ngắn đi với cả con Shinra. Trận này phải Lee Sin phải cam bot thôi. Top cho tự chơi. Đội hình hai bên đã xong. Xem nào. Uzi cầm Saya thì căng rồi, căng kèo rồi, khó chết. Nocturne bay vào chỉ có nát. Saya kèo khá an toàn cho Uzi. Không ra chờ diễn biến trận đấu.
Get live coverage and schedules for your favorite tournaments. Strafe, everything esports. Download now on iOS and Android. Trying to get some of that early game power against the Garen, and it's going to be Không có cướp rừng giữa hai bên. Plays that had him exit and has plagued him for so long versus Uzi, the best AD carry for so long. And they're trying to abuse the 3 armor reduction that Xayah got in the lane phase, picking the Lucian into it, trying to go for those trades, not backing down from Uzi and Ming. I also think it's really important for Clutch that they're able to attack in their lanes, having things like a Syndra, like a Lucian, like a Gnar, because they need to create space for Lyra. And like you said, Kobe, during draft select, if you really were going to try to target a weakness on CG, a lot of eyes have been looking on Lyra. So it's about, can Clutch protect him until he gets to that level 6, and then start opening up opportunities and plays. But that does mean that Karsa should have the first punch. Yep, this is pretty understandable. Karsa making his way down as there's the relentless pursuit, and Cody gets out of the way of the rocket grab. Top lane, bit of a battle here as Longxing fighting onto Huni. A lot of damage, but in the meantime, in the mid lane, Damonte completely out of mana. Xiaohu trying to chase him down. He should be able to. The next slow will be available relatively soon. Both of them holding flashes as Damonte's moving towards Lyra. The flash comes in. Xiaohu gets the ball. Now Lyra's in there. The fear is going to proc. It's one more. No, it's not enough. First blood baited so beautifully from Damonte. Guess what time it is? It's Tanner time, Kobe! A huge swing there. We just talked about how important it was that they were going to have to protect Lyra, that they had to be strong in their lanes, and RNG overreach, and Tanner Time closes the gap. I mean, we're memeing about it, Tanner Time. He was just running for his life. No mana on Syndra. The right direction, all right? This is what you call, again, trust in your teammates. Tanner's like, hey, Lyra, I'm coming over. I'm bringing a friend. We've got a Kale that's going to flash over the wall. Is that cool? Yeah, it's cool. I got the smite, and they're going to finish up the red buff. And Xiaohu's like, oh my goodness, I better finish the job here. Damonte getting into the brush, the fear proccing at just the right time. So much tension in this early game play. Oh man, that was an epic bait on Damonte's side. That's all I'm going to explain it as. Definitely nothing up to chance in that moment whatsoever, as RNG do have the push here towards the bottom side of the map. Probably not something that Xiaohu's going to be too upset about. Not having a flash is I've been pretty upset. I should be very upset about that, actually. Well, I mean, theoretic, yes. However, he's Kale, so he's going to be okay, is what I'm saying. Yeah, I agree with your assessment if he can bounce this wave. But if it stays locked here and Lyra gets level 6 and Xiaohu still doesn't have access to flash, he's looking across from a Syndra, that actually then is very punishing because you overreach so much to try to get the first blood, and then you can be punished again when Nocturne decides to ult you. And game state continuously has to be reevaluated here. Two things happened there. Not only did Damonte get the first blood money, he got the extra experience for it and didn't have to use teleport to get back to lane. Xiaohu has had to use both summoners here. So the Kale already having to deal with a deficit
And it looks like Clutch Gaming will use that extra pressure to team up once again, go for the deep invade, and try and cut off the bottom lane to open up Cody, Sun, and Vulcan to continue doing their work, try and play aggressively down there. It's going very poorly, though. Uzi is slamming them in CS so far, with just the one kind of pass by for Karsa. Even though the hook didn't land, it did make Cody, Sun, and Vulcan back off the wave, and they have subsequently lost quite a bit of CS. Well, Cast is actually towards the top side of the map. Huni looking for that hyper proc will get the extra movement speed, but the stun is going to land, and Casa immediately puts Huni in the ground teleport. Now he's going to come through, and Demonte finds himself 1 versus 2. He thought his Na was going to survive. The scat of the week is pretty good as Lyra is eventually going to turn up, but there's the Ruthless Predator, and there's Longxing picking up another one on the top side for RNG. Yeah, you cannot cancel teleports any longer, so Demonte trying to protect his top laner there. Starts to teleport for Huni, but he gets bursted down in mini form. Very nice execution from LongX and Karsa to get that kill, and turning it into then just a Syndra teleporting into your waiting arms with no flash means it is 2 kills for RNG. They immediately take back the early game. Yeah, it was just, this is delicious. Thank you for the free food right here, as Demonte was like, Lyra, yeah, that's a no. remember when I came over? How about you come over right now? And then Lyra very quickly changes his mind and doesn't double or triple down, excuse me, into this one. Yep, the Umbra Blade's not quite enough to lock down any sort of the kills. Lyra does go back relatively close to the Warrior Enchant, but now 1-0-1 for Karsa, his Lee Sin that we know so well from many different teams that he's been on the world stage. He's now set up to really get himself through this early game. And I want people to kind of cast their mind back to what happened to RNG when they were looking for their old golden road and fell short on the world stage to G2. And it was the fact that they were attacked in the solo lanes, that Xiaohu and Let Me did not have the performance that they needed on the international stage. This iteration of RNG with Longxing is different. That will not happen. This guy is a carry-oriented top laner, and even though RNG don't usually play through him, in a play like that right there, you can see how different this team can be on their next berth at Worlds. Yeah, very good job for Karsa to recognize the open gank on Huni, even though Clutch Gaming had invaded on RNG. Xiaohu kiểm soát tầm nhìn, pha băng lên. Cá sấu trao đổi chiêu thức nhẹ nhẹ làm nửa cây máu của Huni. Huni đang quay lại bắn rất dữ dội. Đã hồi lại một lượng máu khá khá. Đi mang bước chân thần tốc à? Thế hồi máu khá là nhiều đấy. Một pha nhảy lên rất chủ động đến từ Huni. Pha cắt rồi sắt về cũng rất nhanh, từ cả sấu lui về khá sâu, chắc là sợ ganh. Nocturne lởn vởn phía trên, nó quay lại bùa đỏ. Hiện tại rừng hai bên vẫn đang cắm mắt farm. Bot thì khoảng cách đang được rút ngắn lại, chỉ số lính đang được rút ngắn lại rồi. Nhưng mà vẫn thua, Huni vẫn đang dẫn trước. Hai bên vẫn đang hướng tới lên lưỡi hái. Giờ sao đánh Blitz trận này làm gì nhỉ? Chạy đi chọn SP Blitz làm gì? Nocturne đang di chuyển xuống dưới, anh quyết định ăn rồng. Bị phát hiện rồi, nhưng mà Lee Sin vừa mới biến về nhà, nên có thể là con rồng này là sẽ thuộc về cho CG. Có sự hỗ trợ của Rakan nữa. Blitz đang di chuyển ra, quyết định bỏ rồng không? Hay quyết định ăn không? Lee Sin vẫn còn đang cách khá xa. Rồi, bỏ rồng rồi. Kéo à? Định kéo Nocturne à? Blitz thì làm trò gì đây? Kéo. Phát thanh trừng đến từ vị trí của Lucian. Uzi vẫn giữ cho mình cái chiêu cuối. Thì xong xuôi tất cả lại về mid farm rồi. Pha kéo rất là chuẩn. Có một pha rút lông khá chuẩn đến từ vị trí của Uzi. Xong rồi, đủ sát thương.
mà mạng lại được về tay của Ninh. Một pha ganh Nocturne đến top. Cá sấu lên bảng. Người ta gọi là cá sấu lên bờ, nhưng đây là cá sấu lên bảng. Pha choáng chuẩn đến từ vị trí của Shinra, nhưng không thấy mất máu luôn. Lên giày thủy ngân. Rất cục xúc đến từ vị trí của Kaylee. Đại giới bot là đang có 3 thành viên của ING đang ép trụ. Nocturne thì đang ăn sứ giả khe nứt. Được 2 lớp giáp trụ không? Còn 2 lớp giáp trụ. Lý cố lại nát giờ. Pha dịch chuyển lại đường của Renekton. Khi gì kiểm soát là con sứ giả. Tiền hai bên vẫn đang khá tương đồng. Kaylee đang di chuyển xuống phía dưới. Phai định băng trụ à? Rakan hết ulti. Ép trụ. Pha dịch chuyển đến từ vị trí của Huni. Giải tỏa áp lực. Uzi vẫn còn flash. Flash. Không, quyết định lui. Hết máu. Hết máu rồi. Phạm nốt đợt lính này về thôi. Cá sấu lợi dụng khoảng trống, đang đẩy trụ top. Hắn đã phá được 2 lớp giáp trụ, 3 lớp giáp trụ rồi. Giáp trụ mất rất nhanh. Mất 3 lớp giáp trụ. Rất tốt. Hiện tại là cặp bot của bên CG đang di chuyển lên trên. Đổi đường. Liệu bên ING có đổi đường lại không? Không. Uzi vẫn đang di chuyển ra bot. Hai bên đang kiểm soát tầm nhìn qua hang rồng. Rồng bị ăn ở đâu nữa mà kiểm soát tầm nhìn. Cảm ơn rất nhiều. Kéo. Pha kéo khá nhạy cảm. Nhưng mà không trúng. 3 thành viên đang ép trụ phía trên. Thả sứ giả luôn. Quyết định đổi trụ. Trụ vẫn còn giáp trụ. Và húc phải ăn được trụ rồi. Trụ đầu thuộc về bên phía ING. Tiếp tục sứ giả húc được thêm phát nữa. Và xâm lăng rừng luôn. Tiện đường công tác. Mất luôn bùa xanh. Và ping đến từ vị trí của bên ING, nhưng mà bùa xanh bên phía đội đỏ vẫn chưa ra. Phát trao đổi khá có lời. Ăn được thêm nửa giảm máu trụ. 1/3 máu trụ 2. Đường trên. Cặp bot của CG đang di chuyển ra mid. Shinra đang lên trên top để đép tên lính. Uzi đã hoàn thành xong lưỡi hái. Bên kia Lucian cũng xong lưỡi hái. Đang hướng đến lên Đại Bác à? ING đang di chuyển ra mid. Kaisa vẫn đang quay ở đây. 4 thành viên của ING đang ở mid. Bên CG cũng tương tự. Hai bên đang tạo áp lực cho nhau. Rồng tiếp theo dùng gió. 13 giây nữa ra. Huni hiện tại thanh nộ đang được một nửa. Làm gì đấy? Pha mở giao tranh đến từ vị trí bên CG. Huni đã bốc hơi. Chưa đủ nộ để hóa khổng lồ. Một pha ulti về. Rất đẹp của Kaisa. Nocturne bốc hơi rồi. Pha ulti flash của Kaisa. Quyết định đổi mạng. 2 đổi 2. 1 đổi 2. 1 đổi 1 của Lee Sin với cả Nocturne ấy.
Còn ông Huni kia đi lỗi vào mẹ góc chết rồi, chạy sao được. Và di chuyển đứng tự tin đứng ở góc này nữa. Dồn đam rất nhanh. Ui giời, mẹ cá sấu nó quy cho phát hết hơn nửa cây máu, không kịp làm gì. Vẫn còn nguyên flash, vẫn còn cái nhảy của Na Tí Nị. Dồn đam khá nhanh. Đây là 1.500 đam kìa, của cá sấu kìa. Là sao máu nó tụt như là tụt huyết áp. Huni chưa được mạng nào và có 2 điểm hỗ trợ bên Ninh thì được ăn được 2 mạng. Kaylee vẫn đang lớn, lên cả giày thủy ngân nữa thì cục xúc rồi. Kéo không kéo, không nhạy cảm mấy nhỉ. Huni tiếp tục đẩy lẻ. Norton đang hướng đến dìu đen. Uzi thì đang hướng đến Đại Bác. Trang bị rất là cơ bản. Cá sấu đang có 2 đồ. Phát hiện ra Norton rồi. Ping rồi. Ép trụ mid. Phá ép trụ mid đến từ ING 4 thành viên. Gây áp lực của Ninh. Mở cái W lên để gây áp lực đến Lucian. Vẫn còn flash mà. Hai bên lại quay về farm. Huni đứng đây làm gì đây? Mình chiêu người à? Hãy tiếp tục ép trụ. Kaylee không mất máu là mấy. Chinda giờ chưa có đam, lại còn lên giày thủy ngân nữa. Thì Chinda lấy đâu ra đam nữa. Trụ top còn khá ít máu, đây là còn máu còn khoảng bằng một cái cục giáp trụ. Angie vẫn đang tiếp tục ép trụ mid. Pha rình dập bắt bớ gì ở đây. Dòng tiếp theo dòng gì? Lại dòng gió. Ô một pha kéo bùa xanh ra. Cướp bùa xanh. Đứng trên mắt. Trụ còn rất ít máu à. 3 phát bắn nữa của Uzi là nổ. Tiếp tục ép trụ. Rồi, đã ăn được trụ mid. Thành công. Về rồi. Cá sấu vẫn đang đẩy trên top. Hiện tại ING vẫn đang ép. Norton không mang cái bảng đồng hồ nên dự là chưa lên. Có lên giáp hồi sinh luôn không? Pha kiểm soát tầm nhìn. Pha bắt bớ đến từ vị trí của Blitz. Anh vẫn còn nửa cây máu. Pha skin nhẹ nhẹ cấu máu. CG đang rình rập ở hang rồng. Liệu có ai đi vào đây không? Cặp làm mắt thế. Mảng tối đen. Khu vực đi xuống phía dưới hang rồng của anh G. Blitz kéo. Một pha kéo. Ôi, Norton cũng rất nhanh mở W lên. Block skin. Hai bên lại tiếp tục chơi kéo hết ra mid. Ara một pha flash của Blitz. Anh hack não nhưng mà không hack được ai cả.
Một pha flash quy khá là fail, vẫn câu được cái flash của Syndra. Tiếp tục ép mid. Na lại hết dạng khổng lồ rồi. Nó vẫn đang nấp trong bụi. Không mình nấp làm cái gì? Lính thì đang đẩy mà cứ nấp. Não vãi. Đẩy mẹ bốt thì kìa, cứ loanh quanh mẹ 5 thằng ở mid làm gì? Đây này. Rồng gió. NIG quyết định bỏ. Xiao di chuyển lên để ăn cái trụ tốt. 2 phát bắn nữa. Cướp luôn con bồi đỏ diện đường công tác của Kaiser. Bình rất nhiều trong rừng. Bãi chim. Cắt sát thủ quy xong bãi lính. Khá xấu đang hướng đến là lên thương Sujin. Uzi đang lên vô cực. Lucian cũng lên luôn vô cực. Càng nhá. Uzi farm vượt trội khá là nhiều so với bot bên bạn. Tận bao nhiêu lính? Ồ, tận 50, hơn 50 chỉ số lính. Khoảng cách khá là lớn đấy. Hơn tận một món đồ luôn. Ông Rakan này ông đi như chỗ không người nhỉ. Cắm con mắt tím xuống. Tiếc gì. Là có điều kiện. Chạy lên kéo. Hành nào, kéo hành nào. Không kéo. Đánh Blitz để tạo áp lực cho Uzi bắn. Đại gì vẫn đang ép ở mid. Quyết định khởi động Baron không? Không, 10 phút từ 24. Kiểm soát tầm nhìn. Đi chuyển ra mid. Mở W lên. Ô. Và giờ định câm lặng để cho Rakan không skin được. Vậy không kịp. Câm lặng có 0,5 giây không đáng kể. Khá xấu có dịch chuyển. Nên vẫn đang đẩy bot. Có đánh nhau thì tele thôi. Đội nhân tiếp tục kiểm soát tầm nhìn hang Baron. Thế lính ở bot với cả top thì đang có lợi cho ING. Uni phải di chuyển xuống dưới bot để hướng dần lính. Bên rừng của CG hiện tại đang đen xì. Không có tí tầm nhìn nào. Từ rừng ra đến hang Baron là đen xì luôn. ING kiểm soát hết rồi. Không có con mắt nào. Nocturne đang rình rập định ulti không? Ulti ở đâu? Ulti ở Blitz. Một pha khá là vô vọng. Ulti vô vọng. Xong rồi. Uni. Một pha dịch chuyển bọc đầu của Renekton. Anh có làm gì được không? Ô, một pha flash giờ của Kasa. Kết thúc được Lucian. Và Uni phải lùi rồi. Na khổng lồ rồi này vào cũng nát. Pha ulti ở Blitz. Pha đấy biết là không ulti được cái Saya. Nên là đánh ulti ở Blitz. Chảy cối. Người ta gọi là chảy cối. Ulti ở Blitz con cái xa đằng sau nó bắn rồi hỏng người. Hết đồng hồ rồi. Định lên giáp thiên thần luôn à? Mua đồng hồ nguyên đậm. Đấy,
một pha bọc hông của Lee Sin. Lucian lên bảng. Pha này KD bắn nát người luôn Na. Hiện tại chênh lệch tiền là đang ở khoảng 1k tiền, 10k tiền. Đó, 1k ấy, 10k thì nát bét rồi, 1k tiền. Lee Sin đang farm thua khá nhiều đâu với Nocturne đấy. Thua level nữa. Hai bên vẫn đang có quay. Bên CG đang kiểm soát tầm nhìn hang Baron. Có Na khổng lồ rồi. Lee Sin đang ăn rồng. CG quyết định ăn Baron không? Ping rất nhiều vào Baron. Ăn luôn không? Không ăn. Quyết định ở đây câu kéo. Lee Sin vẫn đang ăn rồng. Pha câu kéo không thành công của CG. Lính mid đang đẩy. Quyết định ăn Baron luôn. Tốc độ ăn là khá nhanh đấy. Nửa máu rồi. Quyết định dừng lại, không gây sát thương nữa. Quyết định mở giao tranh đến từ vị trí của CG. Uzi vẫn đang đứng tít phía sau và chưa được bắn, chưa tìm được góc bắn. Flash lên của Huni khá fail. Thôi xong rồi, Uzi có góc bắn rồi. Uzi với cả Kaylee, Xiaohu bắn nát rồi. Dồn hết skin vào mấy con hỗ trợ kia thì lấy đâu skin để mà gây áp lực với Uzi nữa. Thế chỉ ở sau nó bắn cái gì. Fail quá. Quá fail. Pha giao tranh quá fail đến từ CG. Mất rừng rồi, KS đâu? Có KS được không đây? Quét tan kẻ yếu đâu? Không KS được. Bỏ mạng. Có bỏ mạng không? Thôi rút về. Về. Ăn Baron xong tất cả lại về. Uzi đã có được mạng đầu tiên. 3 điểm hỗ trợ. Có vẻ như là kết quả trận đấu khá là hiển hiện rồi. Bot thua quá nặng. Top thì hiện tại cũng thua. Mid cũng thua. Tất cả mọi đường đều thua. Rừng thì còn vớt vát lại nhưng mà rừng thì chả giải quyết gì. Đây, xem lại pha giao tranh. Pha cù đấm ăn xôi flash lên của Uni để ulti. Mà ulti được có mỗi cái ông SP đâu. Đâu ulti được ông Lee Sin à? Thôi sao lại không chiếu rồi. Pha ép trụ. Một pha kéo xong rồi. Lucian bốc hơi. Kéo đến mình kéo được. Kéo thẳng là trúng. Một đường dành cho ING. Có định kết thúc trận đấu luôn không? Không có lính. Có mỗi 2 con lính. Không được rồi. Nên di chuyển xuống bot. 2 đường. 2 đường dành cho ING. Một con Baron ăn được 2 đường. Quá thành công. Và lao vào của Kasa. Kasa đọc nhầm. Rất hổ báo. Thôi về 2 đường ngọt. Uzi lên gì đấy? Khăn giải thuật à? Chắc cú thế. Khăn giải thuật làm gì? Trận này thấy không có gì mà phải lên khăn giải thuật cả. Cái ulti ở con say Rakan kia thì không giải quyết cái gì. Rakan ulti vào không có thằng nào lót đam dồn đam vào thì ulti làm gì. Con Nocturne lao vào chỉ có chết thôi. Cái là vô hiệu hóa của Nocturne rồi.
Lên khăn giải thuật chắc cú quá. Baron còn 50 giây. Hiện tại là đang di chuyển lên trên top. Ôi rồi, một pha đánh hạt thông nổ khá bóp đến từ vị trí Uzi. Không sao, anh vẫn có cắt và sắt để lao lên. Ép trụ top. Hiện tại là còn một đường. Baron còn 30 giây. Liệu có ăn được cái trụ thứ ba không? 2 trụ đã bị phá. Vẫn còn 20 giây Baron. Lính này còn 4 con lính. Uzi đang ở tuyến đầu để bắn. Bắn rất nhiệt. Còn 15 giây. Ăn được. Tên lính đã đến rồi. Đường thứ 3 dành cho anh gì? Quyết định mở giao tranh từ vị trí của bên CG. Thì lúc này không mở giao tranh thì còn lúc nào nữa? AD bốc hơi, mid đã bốc hơi, tan vỡ đến từ CG. Một trận thắng đầu tiên dành cho ING. Quá ép đến từ mọi đường. Úi giời, lính này nó bầu đồng vãi nổi. Trận thắng đầu tiên cho ING khá dễ dàng. Không có mối nguy hại nào dành cho Uzi cả. Ở sau Very strong here. Xayah bottom lane for Uzi. Mid lane Kale as well, scaling up and adding to that security that they know they can rely on later. And they didn't have to change anything. This is the RNG that we saw domestically in the LPL, and it's the RNG that makes its birth now on an international stage. And this is a team that